Chúng ta nhìn thấy eo biển Malacca nằm giữa bán đảo Malaysia và đảo Sumatra của Indonesia, còn Việt Nam thì ở phía trên trong khu vực Biển Đông. Tính theo đường chim bay từ thành phố Hồ Chí Minh xuống khu vực Malacca chỉ khoảng 1.000 cho đến 1.500 km. Còn nếu mà tính từ miền Bắc của nước ta thì xa hơn, rơi vào khoảng từ 2.500 cho đến 3.000 km. Nghe thì có vẻ là xa, nhưng với tàu biển chạy liên tục, đây là hành trình khoảng 2 đến 4 ngày, tức là cực kỳ gần trong thế giới vận tải quốc tế. Cái hay của câu chuyện này nằm ở chỗ Malacca không thuộc lãnh thổ Việt Nam, nhưng lại ảnh hưởng sâu rộng đến đời sống kinh tế của nước ta hơn rất nhiều thứ mà chúng ta tưởng là ở gần. Nó âm thầm quyết định giá xăng dầu, giá chiếc áo bạn mua và thậm chí khả năng cạnh tranh của hàng Việt Nam trên thị trường thế giới. Vậy nếu một ngày đẹp trời, mà chính xác hơn là một ngày xấu trời, eo biển này thực sự thu phí, thì Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng như thế nào và có cách nào để tránh hay không? Câu chuyện bắt đầu từ một thứ tưởng như rất xa, nhưng thực ra lại rất gần. Trước hết thì phải khẳng định, eo biển Malacca là con đường bắt buộc nếu bạn muốn giao thương bằng đường biển giữa châu Á và phần còn lại của thế giới. Mà Việt Nam lại là một nền kinh tế cực kỳ phụ thuộc vào xuất nhập khẩu. Và có một chi tiết quan trọng, khoảng 90% lượng hàng hóa xuất nhập khẩu của Việt Nam đi bằng đường biển. Nghĩa là cứ 10 container hàng hóa đi ra hoặc đi vào Việt Nam thì sẽ có 9 container phải lên tàu ra biển, rồi nhiều container trong số đó sẽ đi qua eo biển Malacca để hướng ra thế giới. Sẽ có người bảo rằng Việt Nam mà xuất hàng bằng đường biển đi Trung Quốc, đi Nhật Bản, đi Hàn Quốc thì cứ ra Biển Đông, cần gì eo biển Malacca. Đúng là như vậy, tàu chỉ cần chạy trong khu vực Biển Đông rồi đi lên phía Bắc là đến nơi. Hiểu đơn giản như bạn đi từ miền Trung ra miền Bắc thì không cần phải đi vòng xuống miền Tây rồi quay lại. Vì vậy, nếu chỉ nhìn riêng tuyến vận tải cuối cùng, tức là từ Việt Nam đi khu vực Đông Bắc Á, Malacca không cần phải đi qua. Nhưng vấn đề thì nằm ở chỗ hàng xuất đi Nhật Bản, Hàn Quốc hay Trung Quốc lại được sản xuất từ nguyên liệu nhập khẩu, mà nguyên liệu này có thể đến từ Trung Đông, châu Âu hoặc châu Phi và gần như chắc chắn phải đi qua eo biển Malacca trước khi vào Việt Nam. Nghĩa là dù tàu hàng hóa đi ra hoặc đi vào Việt Nam không đi qua eo biển này, nhưng nó cũng đã dính dáng đến eo biển này từ trước đó rồi. Thêm vào đó, xăng dầu, thứ nuôi cả nền kinh tế cũng chủ yếu đi qua eo biển Malacca, nên chỉ cần eo biển này có biến động là giá cả vận tải, giá cả sản xuất đều sẽ bị ảnh hưởng. Nói một cách dễ hiểu, đi Nhật, đi Hàn thì không qua Malacca nhưng vẫn bị eo biển Malacca chi phối. Hãy tưởng tượng một chiếc tàu chở hàng từ Trung Đông mang dầu về Việt Nam. Nó không có nhiều lựa chọn. Con đường hợp lý nhất là đi qua eo biển Malacca rồi tiến vào Biển Đông, sau đó cập các cảng của Việt Nam. Ngược lại, một container cà phê từ Tây Nguyên muốn sang châu Âu chẳng hạn cũng phải đi theo chiều ngược lại, ra Biển Đông, xuống eo biển Malacca rồi mới ra Ấn Độ Dương và đi tiếp. Điều này khiến eo biển Malacca giống như cổ họng của toàn bộ hệ thống thương mại và Việt Nam lại nằm ngay phía trên cổ họng đó. Mọi thứ đi ra, đi vào đều phải qua đây. Vậy bây giờ hãy đến với giả định nếu eo biển Malacca có thu phí thì sao? Trước hết phải nói về phần quản lý eo biển này. Thì thực tế eo biển Malacca không thuộc riêng bất kỳ một quốc gia nào mà được quản lý chung bởi các nước nằm hai bên bờ eo biển. Ba cái tên quan trọng nhất là Indonesia ở phía đảo Sumatra, Malaysia ở phía bán đảo Mã Lai và Singapore nằm ngay ở cửa ra Biển Đông của eo biển này. Vấn đề bắt đầu khi người ta đặt ra giả định là nếu eo biển Malacca thu phí thì sao? Nhiều người nghĩ rằng thu phí thì cũng giống như là phí cầu, phí đường. Phí chắc cũng chỉ vài chục nghìn đô la Mỹ mỗi tàu, so với cả triệu đô la Mỹ tiền hàng hóa thì đáng kể gì. Nhưng mọi thứ không đơn giản như vậy. Hãy lấy một ví dụ như thế này. Một tàu container lớn sẽ chứa rất nhiều container, và nếu mỗi container bị đội thêm chỉ khoảng 50 đến 100 đô thì chi phí vận chuyển do cái phần phí qua eo biển Malacca sẽ tăng hơn nhiều. Và khi về đến Việt Nam, chi phí đó sẽ được phân bổ vào từng sản phẩm. Một chiếc áo xuất khẩu, một linh kiện điện tử, một bao cà phê, tất cả đều bị cộng thêm vào một khoản tưởng là nhỏ nhưng dồn lại thì rất lớn. Và vấn đề nằm ở việc lợi nhuận của nhiều ngành xuất khẩu Việt Nam đang rất mong manh. Có những ngành chỉ lãi vài phần trăm. Khi mà chi phí vận chuyển tăng thêm khoảng từ 5 đến 10% thì lúc này các ngành kia không chỉ là giảm lãi mà có thể là mất lãi hoàn toàn. Doanh nghiệp buộc phải lựa chọn giữa việc tăng giá, mà tăng giá thì mất khách, hoặc là giữ giá, mà giữ giá ở đây thì lại giảm lợi nhuận. Nó giống như việc một doanh nghiệp dệt may Việt Nam chẳng hạn, họ nhập vải, phụ liệu từ nước ngoài, sản xuất trong nước rồi xuất khẩu sang châu Âu. Cả hai chiều nhập và xuất đều đi qua eo biển Malacca. Giả sử như vậy chẳng hạn, nghĩa là họ bị đánh phí đến 2 lần. Trong một ngành có biên lợi nhuận mỏng thì điều này có thể quyết định việc
họ có tồn tại được hay không. Người tiêu dùng cuối cùng cũng không thoát, khi chi phí tăng, hàng hóa sẽ tăng dần theo, có thể là không tăng ngay lập tức, có thể giấu trong chuỗi cung ứng một thời gian, nhưng cuối cùng vẫn sẽ đến tay của người mua. Đó là lúc hiệu ứng domino bắt đầu. Một khoản phí nhỏ ở eo biển Malacca có thể lan ra nhanh thành áp lực lớn trong toàn bộ nền kinh tế Việt Nam. Và nếu phải chọn một lĩnh vực bị ảnh hưởng nhanh nhất và rõ ràng nhất thì đó chính là xăng dầu. Đây là thứ mà người dân cảm nhận gần như ngay lập tức và không cần phải đến có những chuyên gia kinh tế ngồi đây nói chuyện thì chúng ta mới hiểu được. Phần lớn dầu mỏ từ Trung Đông, nguồn cung lớn nhất của thế giới, đều đi qua eo biển Malacca để đến Đông Á. Việt Nam dù có khai thác dầu trong nước, dù có lọc dầu trong nước, nhưng vẫn phải nhập khẩu rất nhiều sản phẩm xăng dầu và năng lượng. Nghĩa là mỗi lít xăng bạn đổ hôm nay đều có thể đã đi qua eo biển Malacca trước đó. Khi phí xuất hiện, chi phí vận chuyển bắt đầu tăng lên. Nhưng điều thú vị và cũng là điều đáng sợ là giá xăng không chỉ tăng bằng mức phí, nó còn bị tác động bởi tâm lý thị trường, bởi chi phí bảo hiểm hàng hải, bởi rủi ro địa chính trị. Và một biến động nhỏ ở eo biển Malacca có thể khiến giá xăng dầu thế giới phản ứng mạnh hơn nhiều lần. Và khi xăng tăng, nó không dừng lại ở cây xăng đâu, nó lan vào giá vận tải, giá thực phẩm, giá hàng hóa, chi phí sản xuất. Nói cách khác, nó lan vào gần như mọi ngóc ngách của đời sống kinh tế. Đó là lý do vì sao chỉ cần một thay đổi nhỏ ở một eo biển xa xôi cũng có thể khiến cả nền kinh tế cảm nhận được. Nhưng mà tại sao tự nhiên lại đặt ra cái giả định như vậy? Bởi vì Indonesia từng có những quan chức nhắc đến ý tưởng thu phí eo biển Malacca và điều này không đơn thuần là chuyện kiếm thêm tiền. Nó phản ánh một thực tế, ai kiểm soát được tuyến đường này, người đó có một đòn bẩy cực kỳ mạnh ở trong tay. Hãy nhìn vào các nền kinh tế lớn của châu Á như là Trung Quốc, Nhật Bản hay Hàn Quốc. Tất cả đều phụ thuộc rất lớn vào tuyến Malacca để nhập khẩu năng lượng và xuất khẩu hàng hóa. Việt Nam cũng nằm trong nhóm đó dù quy mô của nền kinh tế chúng ta nhỏ hơn. Vì vậy, câu chuyện thu phí nếu xảy ra không chỉ là vấn đề tiền bạc, nó có thể trở thành một yếu tố trong các cuộc mặc cả, trong các chiến lược an ninh, trong cách các quốc gia định vị mình trên bàn cờ khu vực. Và Việt Nam với vị trí nằm ngay phía trên Malacca chắc chắn không thể đứng ngoài cuộc chơi đó. Thế không đứng ngoài cuộc chơi đó thì Việt Nam liệu có lối nào để mà đi hay không? Có thể chọn con đường khác hay không? Hay các nước khác ở châu Á cũng chọn được con đường khác hay không? Về lý thuyết là có. Tàu có thể đi qua các eo biển khác của Indonesia như là eo biển Sunda hay là eo biển Lombok. Nhưng thực tế thì đây giống như việc bạn tránh trạm thu phí bằng cách đi đường vòng dài gấp đôi. Hãy tìm hiểu chi tiết về hai con đường thay thế này. Đầu tiên là eo biển Sunda. Eo biển Sunda nằm giữa đảo Java và đảo Sumatra của Indonesia, nối biển Java với Ấn Độ Dương. Nhìn trên bản đồ thì nó khá thuận lợi nếu muốn tránh eo biển Malacca. Nhưng thực tế lại không phải là lựa chọn lý tưởng cho tàu lớn. Eo này khá hẹp, nhiều đoạn nông, lại có địa hình phức tạp với dòng chảy mạnh và đặc biệt là khu vực núi lửa nổi tiếng Krakatoa phun trào. Vì vậy, tàu container cỡ lớn hoặc tàu chở dầu siêu trọng thường hạn chế đi qua đây vì rủi ro cao hơn và họ phải đi rất chậm. Như vậy, eo này đi được nhưng không phù hợp với những tàu lớn. Phương án thứ hai đó là eo biển Lombok. Khác với Sunda, eo biển Lombok nằm giữa đảo Bali và Lombok. Đây lại là một tuyến nước sâu rất phù hợp cho các tàu lớn, kể cả là tàu dầu siêu trọng. Đây là một lợi thế cực kỳ quan trọng vì những con tàu này đôi khi không thể đi qua những tuyến đường nông. Chính vì vậy, Lombok thường được xem là phương án kỹ thuật tốt hơn về mặt an toàn và khả năng tiếp nhận tàu lớn. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, cái eo này nó nằm lệch hẳn xuống phía nam, nên nếu đi từ Việt Nam hay Đông Á vòng xuống đây rồi vòng ra Ấn Độ Dương, quãng đường sẽ dài hơn rất nhiều, có thể thêm hàng nghìn cây số, tương đương với vài ngày tàu chạy và chi phí xăng dầu sẽ tăng lên rất mạnh. Vì vậy, chỉ khi nào bắt buộc, tàu mới chọn eo biển Lombok này mà thôi, còn bình thường thì cứ đi qua eo biển Malacca. Chúng ta đã nói về những phương án thay thế. Nếu cố gắng thay thế, khoảng cách tăng lên, thời gian vận chuyển kéo dài thêm vài ngày, chi phí cuối cùng sẽ tăng lên. Và tổng chi phí có khi còn cao hơn cả việc trả phí cho eo biển Malacca. Vì vậy, các tuyến thay thế này chỉ là phương án trong các tình huống cực đoan, chứ không phải là giải pháp lâu dài. Điều này khiến eo biển Malacca gần như không có đối thủ. Nó là lựa chọn tối ưu về mặt địa lý. Và khi địa lý đã quyết định, thì kinh tế sẽ phải đi theo. Nhưng câu chuyện cũng không chỉ toàn màu xám. Việt Nam không phải là người hoàn toàn bị động nếu eo biển Malacca bị thu phí. Ngược lại, vị trí nằm ngay sau eo biển Malacca trong khu vực Biển Đông cũng mang lại những cơ hội thú vị. Các cảng nước sâu như là Cái Mép, Thị Vải hay Hải Phòng có thể trở thành điểm trung chuyển quan trọng trong chuỗi vận tải. Khi dòng tàu từ Malacca đi lên, Việt Nam nằm ở vị trí rất thuận lợi để đón, để phân phối và kết nối hàng hóa. Tổng kết lại, câu chuyện eo biển Malacca thu phí
Nếu xảy ra, sẽ là một áp lực âm thầm, kéo dài, len lỏi vào từng ngóc ngách của nền kinh tế. Giá xăng có thể tăng dần, chi phí sản xuất có thể phải đội lên, doanh nghiệp có thể phải cạnh tranh khốc liệt hơn, người tiêu dùng có thể phải trả nhiều hơn cho cùng một món hàng. Tất cả bắt đầu từ một điểm tưởng chừng rất xa trên bản đồ. Và điều đáng nói là Việt Nam gần như không có lựa chọn hoàn hảo để tránh. Đó là cái bẫy của địa lý. Và khi bạn nằm trên một tuyến đường quan trọng, bạn được hưởng lợi từ nó, nhưng cũng phải chấp nhận rủi ro đi kèm từ đó. Bạn nghĩ sao về những phương án đi qua eo biển Malacca? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.